Xin chào các bạn, tiếp theo là món ăn thứ 5 cho đêm giao thừa tại Hy Lạp. Basilopita là một loại bánh mì năm mới linh thiêng ở Hy Lạp dành riêng cho Thánh Basil. Bên trong có dấu một đồng xu, và người nhận được miếng bánh có chứa đồng xu sẽ được ban phước lành và gặp may mắn suốt cả năm. Chuẩn bị 600g bột mì đa dụng, 250g bơ lạc, 4 quả trứng, 300ml sữa tươi, 1 muỗng canh vỏ cam bào mịn, 100g hạnh nhân lát để trang trí. Gia vị gồm đường trắng, bột nở, tinh chất vani, đường bột và muối. Đánh bông bơ đã làm mềm và đường cho đến khi nhẹ và mịn, sau đó cho từng quả trứng vào đánh cùng. Rây bột mì và bột nở, sau đó thêm vào hỗn hợp bơ, xen kẽ với sữa và vỏ cam. Trộn nhẹ nhàng để giữ cho kết cấu bánh mềm mại. Khử trùng một đồng xu, bọc trong giấy bạc và ấn vào bột bánh. Đổ bột vào khuôn đã phết bơ và nướng ở nhiệt độ 175 độ C trong 50 phút cho đến khi vàng nâu. Sau khi nguội, phủ một lớp đường bột thật dày lên mặt bánh. Theo truyền thống, bánh được cắt rất trang trọng, với các miếng dành riêng cho ngôi nhà, giáo hội, và sau đó là từng thành viên trong gia đình từ người lớn tuổi nhất đến trẻ nhất. Lưu ý đồng xu phải được bọc kín trong giấy bạc để đảm bảo vệ sinh, và bánh nên có mùi thơm cam tinh tế lan tỏa khắp nhà khi nướng. Mời các bạn tiếp tục xem món ăn thứ 6 cho đêm giao thừa tại Mexico.